không phải bom, không phải tên lửa. Chính hải quân mới là kẻ định đoạt quyền lực toàn cầu. Năm 2025, các đại dương không còn yên bình. Từng hạm đội đang chuyển động trong im lặng. Từ Thái Bình Dương đến Bắc Đại Tây Dương, những con tàu khổng lồ mang theo cả niềm kiêu hãnh và nỗi lo của quốc gia. Ai đang thật sự làm chủ mặt biển? Ai có thể mở chiến tranh chỉ bằng một lệnh rời cảng? Top 10 lực lượng hải quân mạnh nhất thế giới. Những cỗ máy thép sẵn sàng thay đổi cán cân quyền lực nhân loại. Và khi bạn xem video này, ngoài khơi vẫn có một hạm đội khác đang ra khơi. Không ai biết họ sẽ mang hòa bình hay mở đầu cho cơn bão tiếp theo. Trên đại dương, không có sự bình yên vĩnh viễn. Chỉ có những hạm đội đang chuẩn bị cho cơn bão tiếp theo. 4 quốc gia dưới đây có vị trí từ 10 đến 7 trong bảng xếp hạng này. Từ châu Á đến châu Âu, đang âm thầm củng cố sức mạnh hải quân trong im lặng. Xếp ở vị trí thứ 10, Đài Loan đại diện cho ý chí sinh tồn giữa áp lực bao quanh. Một hạm đội nhỏ, nhưng được rèn từ nỗi sợ và lòng kiên định. Giữa làn sóng căng thẳng ở eo biển Đài Loan, mỗi con tàu trở thành biểu tượng của ý chí tồn tại. Hải quân Đài Loan được thành lập năm 1924. Đến nay có hơn 40.000 quân nhân và khoảng 97 tàu chiến. Họ không theo đuổi sức mạnh vượt trội, mà tập trung vào phòng thủ phi đối xứng, đánh nhanh, ẩn mình và sống sót. Trụ cột của hạm đội là 4 tàu khu trục lớp Kỳ Lung, được trang bị tên lửa phòng không Standard và radar SPI-1F. Tiếp đó là 22 khinh hạm, trong đó có 8 tàu lớp Chen Cung, 6 tàu lớp Lafayette và 6 tàu lớp Knox. Lực lượng còn có 7 tàu hộ tống, 4 tàu ngầm, 37 tàu tuần tra và 14 tàu quét mìn. Mỗi chiếc đều được tối ưu cho chiến tranh ven bờ. Vũ khí chủ lực gồm tên lửa chống hạm Siêu Pheng 2 và 3, cùng các hệ thống phòng thủ tầm trung Si Chaparral. Tất cả được sản xuất nội địa, thể hiện khả năng tự chủ ngày càng lớn. Đáng chú ý nhất là tàu ngầm Haikun, chiếc đầu tiên do Đài Loan tự thiết kế và chế tạo. Đó không chỉ là một con tàu, mà là tuyên ngôn của quốc gia. Đài Loan hiểu rõ, họ không thể kiểm soát đại dương, nhưng họ có thể khiến kẻ khác phải do dự khi tiến vào vùng biển của mình. Nhỏ bé, nhưng không khuất phục. Đó là triết lý sống còn của Hải quân Đài Loan. Ở vị trí thứ 9, Ý duy trì di sản hải quân của Địa Trung Hải. Một đế chế cũ đang trở lại bằng công nghệ và kỷ luật thép. Giữa vùng biển cổ đại từng thuộc về La Mã, Hải quân Ý vẫn giữ vai trò trọng yếu của Địa Trung Hải hiện đại. Được thành lập năm 1861, La Marina Militare Italiana hiện có 31.000 quân nhân và 196 tàu chiến. Trong đó, 2 tàu sân bay, Cavour và Trieste, là biểu tượng sức mạnh của Ý thế kỷ 21. Tàu Cavour mang tối đa 10 tiêm kích F-35B. Tàu Trieste, mới gia nhập năm 2025, có thể chở hơn 1.000 quân cùng 15 trực thăng tấn công. Hạm đội khu trục Ý gồm 3 tàu lớp Horizon và Durance La Pen, được trang bị radar tân tiến và hệ thống tên lửa phòng không Aster 30. Ngoài ra còn có 10 khinh hạm FLEMM, 8 tàu ngầm lớp Todaro và Sauron, cùng 19 tàu tuần tra và 10 tàu quét mìn. Vũ khí chủ lực của Ý là tên lửa chống hạm automat và hệ thống phòng thủ PAAMS dùng trên các tàu Horizon. Các thiết bị điện tử do tập đoàn Leonardo sản xuất, giúp Ý trở thành trung tâm công nghiệp quốc phòng châu Âu. Hải quân Ý không chỉ phòng thủ, họ là lực lượng phản ứng nhanh của NATO ở Địa Trung Hải. Năm 2025, tập trận Marge Aperto quy tụ hơn 9.000 quân và 40 tàu chiến. Từ căn cứ Taranto đến La Spezia, các tàu Ý duy trì hiện diện quanh Libya, Balkan và Đông Địa Trung Hải. Họ là cầu nối giữa châu Âu, châu Phi và Trung Đông. Từ đế chế đến đồng minh, Ý vẫn làm chủ Địa Trung Hải. Đó là bản sắc không bao giờ phai của La Marina Militare. Vị trí thứ 8 thuộc về Anh, hải quân có bề dày hơn 4 thế kỷ. Dù thu nhỏ, họ vẫn giữ quyền lực toàn cầu trong từng con sóng. Hơn 470 năm trước, Royal Navy đã tạo ra khái niệm đế chế trên biển. Đến nay, họ vẫn giữ tinh thần đó, dù quy mô đã thay đổi. Hải quân Hoàng gia có 35.730 nhân sự và khoảng 50 tàu chiến chủ lực. Trong đó, 2 tàu sân bay Queen Elizabeth và Prince of Wales là trung tâm quyền lực của Anh thế kỷ 21. Mỗi tàu có thể mang 40 máy bay, bao gồm tiêm kích F-35B, trực thăng Merlin và Wildcat. Lực lượng khu trục gồm 6 tàu Type 45 Daring Class, với hệ thống phòng không Sea Viper có thể đánh chặn mục tiêu cách 150 km.
8 khinh hạm Type 23 Douglas và tàu ngầm Astute Class duy trì ưu thế chiến đấu dưới nước. Nền tảng răn đe hạt nhân của Anh là 4 tàu ngầm Vanguard Class, mỗi chiếc mang tên lửa đạn đạo Trident D5. Ngân sách quốc phòng năm 2025 đạt hơn E60 tỷ và mục tiêu tăng lên 2,5% GDP vào 2027. Dù hạm đội nhỏ hơn trước, Anh vẫn duy trì khả năng triển khai toàn cầu với các căn cứ ở Gibraltar, Bahrain và Singapore. Royal Navy đang chuyển hướng thành Global Rapid Response Navy, một lực lượng gọn nhẹ, cơ động và ứng dụng công nghệ cao. Anh không còn cai trị Đại Dương, nhưng họ vẫn giữ chìa khóa an ninh của Đại Tây Dương. Ít tàu hơn, nhưng vẫn dẫn đầu. Đó là triết lý của Hải quân Hoàng gia thế kỷ 21. Đứng thứ 7, Ấn Độ đang mở rộng ảnh hưởng khắp Ấn Độ Dương. Từ phòng thủ ven bờ, họ đã trở thành một lực lượng vươn ra biển lớn. Từ vịnh Bengal đến biển Ả Rập, Ấn Độ đang mở rộng tầm ảnh hưởng của mình bằng một hạm đội khổng lồ. Hải quân Ấn Độ được thành lập năm 1950. Đến 2025, họ có 142.252 quân nhân và 293 tàu chiến. Lớn thứ 4 châu Á, đứng thứ 7 thế giới. Trung tâm sức mạnh của họ là 2 tàu sân bay. Insvikrant, đóng nội địa, và Insvikramaditya, nhập từ Nga. Mỗi tàu mang được 36 máy bay MiG-29K hoặc trực thăng K1. Lực lượng khu trục gồm 13 tàu chiến, bao gồm các lớp Visakhapatnam và Kolkata. Khinh hạm có 14 chiếc, tàu hộ tống 18 chiếc, và 18 tàu ngầm, trong đó có 2 tàu hạt nhân lớp Arihant. Ấn Độ cũng có 135 tàu tuần tra và nhiều tàu chiến quét mìn. Vũ khí chính là tên lửa siêu thanh BrahMos, được lắp trên các tàu khu trục và khinh hạm chủ lực. Ngân sách quốc phòng 2025 của New Delhi vượt 59 tỷ USD. Chính sách Make in India thúc đẩy tự chủ sản xuất quốc phòng. Đến năm 2035, Ấn Độ đặt mục tiêu sở hữu 175 đến 200 tàu chiến. Chiến lược của họ hướng đến Blue Water Navy, khả năng hoạt động và tấn công ở bất kỳ vùng biển nào trên thế giới. Với căn cứ Kargur ở bờ Tây và Andaman ở phía đông, Ấn Độ kiểm soát hầu hết tuyến hàng hải nối châu Âu, Trung Đông và Đông Á. Từ phòng thủ đến thống lĩnh, Ấn Độ đã bước ra biển lớn. Đó là tuyên ngôn của một quốc gia đang vươn lên thành siêu cường khu vực. 4 hạm đội, 4 chiến lược khác nhau. Đài Loan chiến đấu để tồn tại. Ý giữ vị thế giữa 3 lục địa. Anh tinh gọn nhưng toàn cầu. Ấn Độ vươn lên để kiểm soát đại dương của chính mình. 10 năm tới, ai trong số họ sẽ bước thêm một bậc? Câu trả lời nằm ở tốc độ họ đóng tàu và ở sự kiên định của từng quốc gia. Trên mặt biển, có những quốc gia không cần phô trương. Chỉ một con tàu mang cờ của họ rời cảng, thế giới lập tức để ý. 3 hạm đội sau đây không đông nhất, nhưng họ sở hữu điều mà nhiều siêu cường chưa có: tính cân bằng giữa công nghệ, chiến lược và sức mạnh răn đe. Ở vị trí thứ 6 là Pháp, hạm đội công nghệ cao duy trì sức mạnh toàn cầu. Họ không ồn ào, nhưng có mặt ở hầu hết các đại dương. Từ thế kỷ 17 đến nay, Pháp luôn là cường quốc có tầm với ngoài đại dương. Marine National năm 2025 vẫn giữ phong độ của một hạm đội toàn cầu. Họ có 44.000 quân nhân và 129 tàu chiến, trải khắp các đại dương, từ Thái Bình Dương đến Ấn Độ Dương. Ngân sách quốc phòng năm 2025 vượt 50 tỷ euro, với ưu tiên lớn cho tàu sân bay và tàu ngầm hạt nhân thế hệ mới. Tâm điểm của hạm đội là Charles de Gaulle, tàu sân bay chạy bằng năng lượng hạt nhân duy nhất ngoài Hoa Kỳ. Nó mang 40 chiến đấu cơ Rafale M, cùng hệ thống radar Heracles và tên lửa Aster 30. Pháp còn có 3 tàu sân bay trực thăng lớp Mistral, chuyên chở lính thủy đánh bộ và xe thiết giáp hạng nặng. Các tàu khu trục và khinh hạm chủ lực gồm 11 chiếc, trong đó có lớp Horizon và Aquitaine FLEMM, được xem là chuẩn vàng của châu Âu về hiệu năng, tàng hình, phòng không. Dưới lòng biển, Pháp sở hữu 5 tàu ngầm hạt nhân tấn công lớp Suffren và 4 tàu ngầm tên lửa đạn đạo lớp Triomphant, duy trì năng lực răn đe hạt nhân liên tục 24/7. Mạng lưới căn cứ trải khắp New Caledonia, Djibouti, Polynesia, cho phép Pháp kiểm soát hơn 10 triệu km vuông vùng biển. Ít quốc gia nào duy trì được sức mạnh triển khai như vậy. Vũ khí chủ lực gồm tên lửa hành trình SCALP Naval và tên lửa chống hạm Exocet, được xuất khẩu toàn cầu. Hải quân Pháp không chỉ bảo vệ nước Pháp, mà còn bảo vệ ảnh hưởng lịch sử của họ ở châu Phi và Ấn Độ Dương. Công nghệ, tự chủ và ảnh hưởng
ba trụ cột khiến Pháp luôn ở tuyến đầu. Đứng thứ 5, Hàn Quốc chứng minh sự trỗi dậy vượt bậc của công nghiệp và công nghệ. Một lực lượng hiện đại, gọn gàng và đầy tự tin. Nếu thế kỷ trước, Hàn Quốc chỉ có vài tàu tuần tra, thì nay họ đã sở hữu hạm đội hiện đại bậc nhất châu Á. Republic of Korea Navy, ROKN, có hơn 70.000 quân nhân và từ 200 đến 230 tàu chiến các loại. Ngân sách năm 2025 vượt 60.000 tỷ won. Với chiến lược Blue Water Navy vươn ra ngoài Biển Đông Á. Trung tâm sức mạnh là 2 tàu sân bay trực thăng Dokdo và Marado. Mỗi tàu có thể mang 10 trực thăng và 700 lính thủy đánh bộ. Seoul cũng đang phát triển tàu sân bay hạng nhẹ CVX. Dự kiến mang F-35B và hoàn thiện vào cuối thập kỷ này. Hạm đội khu trục gồm 13 tàu. Nổi bật là 3 tàu lớp Sejong Đại Đế, KDX-3. Với hệ thống Aegis SPI-1D và hơn 120 ống phóng tên lửa. Đây là những tàu khu trục mạnh nhất châu Á. Khinh hạm Hàn Quốc gồm 17 chiếc. Với lớp Daegu và Incheon, thiết kế tàng hình, radar nội địa và khả năng chống ngầm vượt trội. Dưới mặt nước, họ sở hữu 22 tàu ngầm, bao gồm lớp Dosan An Chang Ho, có thể phóng tên lửa hành trình Hyunmoo 44 từ ống thẳng đứng VLS. Hải quân Hàn Quốc còn được hỗ trợ bởi nền công nghiệp đóng tàu hàng đầu thế giới. Các xưởng ở Busan và Ulsan có thể hoàn thiện một tàu chiến chỉ trong 18 tháng. Hàn Quốc không chỉ bảo vệ vùng biển của mình, họ còn tham gia gìn giữ hòa bình và cứu trợ nhân đạo ở khắp Thái Bình Dương. Tốc độ, chính xác, tự lực. Đó là cách Hàn Quốc vươn ra biển lớn. Ở vị trí thứ 4 là Nga, hải quân của lịch sử và quyền lực tái sinh. Mỗi con tàu của họ đều mang hơi thở của một đế chế cũ. Nga luôn coi đại dương là cánh cửa sống còn. Một quốc gia khổng lồ, lạnh giá, nhưng luôn mơ về biển ấm. Hải quân Nga, HHMKTPNN, là lực lượng kế thừa của Liên Xô. Với hơn 160.000 nhân sự và khoảng 290 tàu chiến đang hoạt động. Hạm đội được chia thành 5 vùng: Bắc, Baltic, Biển Đen, Thái Bình Dương và Caspian. Mỗi vùng có nhiệm vụ riêng, nhưng cùng hướng tới một mục tiêu, giữ vị thế siêu cường trên biển. Tàu sân bay Admiral Kuznetsov, biểu tượng của Hải quân Nga, dù trải qua nhiều lần đại tu, vẫn là niềm tự hào khi mang theo các tiêm kích MiG-29K và Su-33. Dưới lòng biển, Nga sở hữu 63 tàu ngầm. Trong đó có lớp Boreal mang tên lửa đạn đạo Bulava tầm xa 8.000 km. Và lớp Yasen-M, tàu ngầm tấn công yên lặng nhất mà Nga từng chế tạo. Lực lượng tàu mặt nước có hơn 10 tàu khu trục lớp Udaloy và Sovremeny, cùng 12 khinh hạm lớp Admiral Gorshkov, trang bị tên lửa siêu thanh Zircon có tốc độ Mach 9. Nga còn có hơn 80 tàu hộ tống, 120 tàu tuần tra và gần 50 tàu quét mìn hoạt động ở các hạm đội. Năm 2025, Moscow thông qua chiến lược Naval Doctrine 2050, tập trung phát triển hải quân Bắc Cực và mở rộng căn cứ tại Syria, Sudan và Biển Ả Rập. Bất chấp khó khăn kinh tế, Nga vẫn duy trì năng lực sản xuất tàu chiến hạng nặng và đầu tư mạnh vào hệ thống tên lửa hành trình Kalibr và Onyx. Trên biển, mỗi lần hạm đội Nga di chuyển, đó không chỉ là hoạt động quân sự, mà là lời tuyên bố rằng Nga vẫn ở đó, vẫn là cường quốc biển đáng gờm, cũ kỹ nhưng không yếu đuối. Hải quân Nga, bóng ma của quá khứ và lời nhắc nhở cho hiện tại. 3 hạm đội, 3 triết lý khác nhau. Pháp bảo vệ ảnh hưởng. Hàn Quốc theo đuổi công nghệ. Nga giữ lấy quyền lực từng mất. Nhưng họ đều có chung một điều. Khi lá cờ của họ tung bay trên biển, mọi con mắt trên thế giới đều dõi theo. 3 hạm đội cuối cùng trong danh sách này không chỉ mạnh. Họ là những trụ cột của trật tự thế giới. Mỗi con tàu họ sở hữu, mỗi căn cứ họ xây dựng, đều có thể thay đổi cán cân quyền lực toàn cầu. Vị trí thứ 3 thuộc về Nhật Bản, hạm đội của kỷ luật và sự chính xác. Không cần phô trương, họ vẫn là trụ cột của trật tự trên Thái Bình Dương. Từ đống tro tàn của thế chiến, Nhật Bản trỗi dậy bằng công nghệ và kỷ luật. Họ không tuyên bố là cường quốc hải quân, nhưng thế giới biết rõ điều đó đã thành sự thật. Japan Maritime Self Defense Force (JMSDF) được thành lập năm 1954. Đến 2025, họ có 50.800 quân nhân và 159 tàu chiến hoạt động thường trực. Ngân sách quốc phòng hơn 59 tỷ USD, đưa Nhật Bản trở thành hạm đội được đầu tư mạnh thứ 2 châu Á. 2 tàu sân bay trực thăng Izumo và Hyuga đang được cải tiến để mang chiến đấu cơ F-35B tàng hình. Khi hoàn tất,
Nhật sẽ sở hữu khả năng tấn công từ biển. Điều từng bị cấm suốt hơn 70 năm. Hải quân Nhật có 42 tàu khu trục, bao gồm các lớp Atago, Konggu và Meiha, đều trang bị hệ thống Aegis Combat System. Với radar SPI-1D và tên lửa SM-3 có thể đánh chặn mục tiêu ngoài khí quyển. Dưới lòng biển, Nhật Bản có 24 tàu ngầm, nổi bật với lớp Taigei và Soryu, hai dòng tàu diesel điện yên lặng nhất thế giới. Sử dụng pin lithium-ion cho thời gian hoạt động dài gấp đôi các đối thủ. Lực lượng tuần tra gồm 6 tàu chính và 22 tàu quét mìn, tạo thành lớp phòng thủ ngoài cùng bảo vệ chuỗi đảo Nhật Bản. Điểm mạnh nhất của GMSDF là tính phối hợp và tốc độ phản ứng. Chỉ trong 3 giờ, Nhật có thể triển khai tàu chiến đến bất kỳ vùng biển quanh quần đảo. Nhật Bản cũng là trụ cột của Liên minh Quad cùng Mỹ, Ấn Độ và Úc, giữ vai trò trung tâm trong chiến lược Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Trong mọi cuộc tập trận, họ luôn đứng đầu về khả năng tác chiến phối hợp. Không khoa trương, không ồn ào, chỉ có hiệu quả tuyệt đối. Nhật Bản, hạm đội của kỷ luật và sự chính xác lạnh lùng. Ở vị trí thứ hai, Trung Quốc đang thay đổi luật chơi trên đại dương. Một hạm đội khổng lồ đang mở rộng sức mạnh chưa từng có trong lịch sử hiện đại. 2 thập kỷ qua, không ai phát triển nhanh như Hải quân Trung Quốc. Từ một lực lượng ven bờ, họ trở thành hạm đội lớn nhất hành tinh. People's Liberation Army Navy, PLAN, năm 2025 có 380.000 quân nhân và 754 tàu chiến, trải đều trên 3 hạm đội, Bắc Hải, Đông Hải, Nam Hải. Trung tâm quyền lực của họ là 3 tàu sân bay, Liêu Ninh, Sơn Đông và Phúc Kiến, Fujian. Phúc Kiến, chiếc mới nhất, là tàu sân bay đầu tiên của Trung Quốc dùng máy phóng điện tử MALS, sánh ngang công nghệ của Hoa Kỳ. Hạm đội khu trục Trung Quốc gồm 50 tàu, với 16 chiếc Type 055 Renhai Class. Mỗi tàu có 112 ống phóng tên lửa, radar AESA và tầm hoạt động hơn 9.000 km. Đây là dòng khu trục hạng nặng mạnh nhất châu Á. Họ còn có 47 khinh hạm Type 054A, 72 tàu hộ tống Type 056 và hơn 150 tàu tuần tra. Dưới lòng biển, Trung Quốc có 61 tàu ngầm, gồm 6 tàu mang tên lửa đạn đạo Type 094 Jin Class và 12 tàu tấn công Type 093 Sang Class. Các tàu này mang tên lửa JL-3 và IG-18, cho phép tấn công mục tiêu cách xa hàng nghìn km. Hải quân Trung Quốc cũng đầu tư mạnh vào tàu tấn công đổ bộ. 4 tàu sân bay trực thăng lớp Type 075 có thể triển khai cả một lữ đoàn lính thủy đánh bộ cùng trực thăng tấn công Z8. Trung Quốc không chỉ mở rộng lực lượng, họ đang mở rộng không gian chiến lược. Căn cứ hải quân ở Djibouti, châu Phi đã hoạt động, và các cơ sở hỗ trợ tại Campuchia, Myanmar, Pakistan đang dần hình thành. Chiến lược Three Island Chains của Trung Quốc nhắm đến việc kiểm soát tuyến hàng hải từ Biển Đông đến Thái Bình Dương. Mục tiêu cuối cùng, tạo vòng cung bảo vệ đại lục và chiếu sức mạnh ra toàn cầu. Nhưng thách thức vẫn còn. PLAN thiếu kinh nghiệm chiến đấu thực tế và khả năng phối hợp đa quân chủng. Dẫu vậy, tốc độ tăng trưởng của họ chưa từng có tiền lệ. Trung Quốc đang đóng tàu nhanh gấp 4 lần Mỹ. Nếu duy trì tốc độ này, đến năm 2030, PLAN có thể vượt Mỹ về tổng lượng tàu chiến hoạt động. Trung Quốc không chỉ xây hạm đội, họ đang viết lại luật chơi trên biển. Đứng ở vị trí đầu bảng, Hoa Kỳ vẫn là cường quốc hải quân tuyệt đối. Họ không chỉ thống trị đại dương, họ kiểm soát nhịp đập của thế giới. Trong suốt 8 thập kỷ, không ai có thể thay thế vị thế của Hoa Kỳ trên biển. Họ không chỉ thống trị, họ định nghĩa lại khái niệm sức mạnh hải quân. United States Navy, USN, năm 2025 có 667.108 nhân sự và 440 tàu chiến chủ lực. Ngân sách hải quân vượt 257 tỷ USD, cao hơn tổng ngân sách của 10 hải quân tiếp theo cộng lại. Trụ cột của họ là 11 tàu sân bay, gồm 10 chiếc lớp Nimitz và một chiếc lớp GRR-4. Mỗi tàu mang hơn 90 máy bay, được hỗ trợ bởi radar SPI-3 và hệ thống phóng điện từ MALS. Hạm đội khu trục của Mỹ là lớn nhất thế giới, với 81 tàu Arleigh Burke và 3 tàu Dung Quát tàng hình. Mỗi chiếc mang 90 đến 128 tên lửa Tomahawk, SM-6 và Standard. Dưới lòng biển là sức mạnh răn đe tuyệt đối. 70 tàu ngầm, trong đó 18 tàu Ohio Class mang tên lửa đạn đạo Trident II và 19 tàu Virginia Class tấn công đa nhiệm. Hoa Kỳ cũng sở hữu 9 tàu sân bay trực thăng, 26 tàu hộ tống và 8 tàu quét mìn hiện đại.
Hệ thống hậu cần toàn cầu của Mỹ là điều không nước nào sánh được. Hơn 700 căn cứ quân sự, trong đó 70% phục vụ tiếp tế và bảo dưỡng hạm đội. Cấu trúc tác chiến của Mỹ xoay quanh Carrier Strike Group, CSG. Mỗi nhóm có một tàu sân bay, 2 đến 3 tàu khu trục, một tàu ngầm, một tàu hậu cần. Hiện có 11 nhóm như vậy hoạt động ở mọi đại dương cùng lúc. Sức mạnh thực sự của Mỹ không chỉ đến từ tàu, mà từ khả năng phối hợp giữa hải, lục, không quân, vũ trụ, mạng. Đó là mô hình chiến tranh toàn miền, Joint Domain Operations. Từ Biển Đông đến Bắc Băng Dương, chưa có quốc gia nào đủ khả năng chống lại một nhóm CSG hoàn chỉnh. Và mỗi khi tàu sân bay Mỹ xuất hiện, đó không chỉ là hiện diện quân sự, đó là lời tuyên bố về trật tự thế giới. Nhược điểm duy nhất của Mỹ là chi phí khổng lồ và tốc độ đóng tàu chậm. Nhưng sự vượt trội về công nghệ, kinh nghiệm và đồng minh giúp họ vẫn đứng vững ở đỉnh cao sức mạnh. Hoa Kỳ không chỉ thống trị đại dương, họ kiểm soát cả nhịp đập của thế giới. 3 hạm đội, 3 tầm nhìn. Nhật Bản, kỷ luật và chính xác. Trung Quốc, tốc độ và tham vọng. Hoa Kỳ, kinh nghiệm và quyền lực tuyệt đối. Đại dương không có vua, nhưng nếu có ngai vàng, thì 3 quốc gia này đang ngồi quanh chiếc ghế đó. Biển không có ranh giới rõ ràng, chỉ có những làn sóng và những hạm đội đang lặng lẽ di chuyển. 10 lực lượng hải quân trong danh sách này đại diện cho 10 cách nhìn khác nhau về quyền lực. Có nước chiến đấu để sinh tồn, có nước dùng đại dương làm bàn đạp vươn ra thế giới, và có nước đã thống trị nó suốt gần một thế kỷ. Sức mạnh hải quân không chỉ đo bằng số lượng tàu, nó được định nghĩa bằng khả năng kiểm soát thời gian, không gian và thông tin. Ai xuất hiện đúng lúc, người đó nắm ưu thế. Đại dương là nơi khởi đầu của thương mại, nhưng cũng là nơi khởi đầu của chiến tranh. Một lệnh rời cảng sai thời điểm có thể thay đổi số phận của hàng triệu người. Từ Đài Loan đến Hoa Kỳ, tất cả đang tăng tốc, mở rộng và thử nghiệm. Không chỉ vì tham vọng, mà vì nỗi sợ bị bỏ lại phía sau. Trong thời đại mà sức mạnh chuyển hóa thành dữ liệu, những con tàu thép vẫn là cách các quốc gia nói với nhau bằng ngôn ngữ cũ nhất, sức mạnh. Nhưng quyền lực thật sự không nằm ở ai phóng tên lửa trước, mà ở ai đủ tỉnh táo để không cần phải phóng. Nếu thế giới một lần nữa đối mặt với khói lửa, nó có thể bắt đầu từ một vùng biển xa xôi, từ tiếng động cơ của một con tàu mà ít người để ý. Đại dương bao la, nhưng không còn chỗ cho sai lầm. Bởi trong kỷ nguyên này, mỗi con sóng đều có thể mang theo chiến tranh. Nếu bạn muốn hiểu sâu hơn về sức mạnh quân sự, về công nghệ, chiến lược và những hạm đội đang thay đổi thế giới, hãy đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới. Tại đây, mỗi con tàu, mỗi khẩu pháo đều mang theo một câu chuyện, và mỗi video là một chương trong hồ sơ của lịch sử quân sự nhân loại.